không thích to dislike doing, thích to enjoy doing, trốn thoát to escape doing, tha thứ to excuse doing, hoàn thành to finish doing, tha thứ to forgive doing, get to hate doing, nhỡ bỏ lỡ to miss doing, cho phép to permit doing, trì hoãn to postpone doing, luyện tập to practice doing, từ bỏ to quit doing, hồi tưởng nhớ lại to recall doing, đề nghị to recommend doing.